Chào mừng các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Direct Talks. Direct Talks là nơi chia sẻ về những câu chuyện và kinh nghiệm xoay quanh chuyển đổi số với các chuyên gia và lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực và ngành nghề. Chương trình được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Direct Talks mùa thứ 2 sẽ là những câu chuyện trao đổi và thảo luận về các vấn đề xoay quanh chuyển đổi số, các góc nhìn chuyên sâu và một trong những ngành đang trên đà phát triển hiện nay, đó chính là ngành sản xuất. Tôi, Vũ Đài Trang, sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng các vị khách mời và các chuyên gia ngày hôm nay. Đến với chương trình ngày hôm nay, tôi rất vui mừng được chào đón các vị khách mời tham gia chương trình. Anh Võ Hồng Kỳ, Giám đốc phần mềm công nghệ số Siemens Việt Nam. Anh Phùng Duy Hân, Tổng Giám đốc Overall Việt Nam. Anh Phạm Thành Đại Lĩnh, Giám đốc tư vấn chuyển đổi số FPT Digital. Trong tập này, tôi và các vị khách mời sẽ cùng nhau trao đổi và thảo luận về việc chuyển đổi số tại các doanh nghiệp trong lĩnh vực sản xuất. Cụ thể hơn, đó chính là về nhà máy thông minh. Chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu xem xu hướng hiện tại về ứng dụng công nghệ số trong nhà máy thông minh trên thế giới và tại Việt Nam đang diễn ra như thế nào. Các doanh nghiệp sản xuất đang có những thuận lợi, khó khăn cũng như những giá trị nhận được từ khi xây dựng nhà máy thông minh là gì. Cùng những chia sẻ thực tế từ các đơn vị hàng đầu trong lĩnh vực sản xuất và bài học kinh nghiệm cho các doanh nghiệp sản xuất đang trong hành trình xây dựng, phát triển nhà máy thông minh tại Việt Nam, chúng ta sẽ cùng các vị khách mời bắt đầu buổi chia sẻ ngày hôm nay. Nhà máy kỹ thuật số hay nhà máy thông minh là những thuật ngữ được nhắc đến rất nhiều trong ngành công nghiệp sản xuất những năm gần đây. Thời đại số đã mở ra những cơ hội mới, đồng thời thúc đẩy sự phát triển của các công nghệ mới ứng dụng vào nhà máy thông minh như Industry IoT, Big Data, điện toán đám mây, trí tuệ nhân tạo AI, học máy Machine Learning, nhằm giúp cải thiện quy trình quản lý sản xuất và kinh doanh. Đây cũng là mục tiêu hướng đến của rất nhiều doanh nghiệp trong lĩnh vực sản xuất do mang đến nhiều giá trị trong tương lai. Siemens là một ông lớn trên thế giới với nhiều năm kinh nghiệm trong việc phát triển các giải pháp hỗ trợ cho việc quản lý sản xuất. Vậy theo anh Kỳ ạ, anh nhận định như thế nào về xu hướng ứng dụng công nghệ số trong nhà máy thông minh ở khu vực Đông Nam Á và Việt Nam? Và lĩnh vực sản xuất nào thường đi tiên phong trong ứng dụng nhà máy thông minh? Cảm ơn Trang. Bản thân tôi là cũng đã tham khảo rất nhiều tài liệu gần đây, kể cả trong nội bộ Siemens và các cái tài liệu chuyên ngành á, thì tôi rất đồng ý với lại cái nhận định của cô Trang là nhà máy thông minh nó là đang được quan tâm rất là nhiều và hơn bao giờ hết, đặc biệt là trong cái năm 2022 khi mà chúng ta vừa bước qua cái đại dịch á, thì và đây cũng là một cái mục tiêu mà rất là nhiều doanh nghiệp sản xuất đang hướng đến, vì là những cái lợi ích mà nó mang lại cho cái khách hàng mà các công ty phục vụ. Cái động cơ chính cho cái sản xuất thông minh á, theo tôi á, là hiện nay là cái sự chấp nhận và áp dụng ngày càng nhiều hơn các cái công nghệ gọi là Industry 4.0 á, là công nghiệp 4.0, mà Siemens là một trong số ít cái công ty tiên phong đã đầu tư và phát triển công nghệ và ứng dụng cho chính các nhà máy của mình. Tiếp theo là cái sự khẳng định và cái sự áp dụng ngày càng nhiều hơn các công nghệ về tự động hóa nhà máy cũng như các quy trình sản xuất. Tiếp theo là cái việc tham gia hỗ trợ mạnh mẽ hơn từ chính phủ. Chúng ta nghe nói rất là nhiều các cái chương trình hỗ trợ của chính phủ cho cái việc áp dụng các giải pháp về tự động hóa, số hóa các ngành sản xuất công nghiệp, đặc biệt các công nghiệp mũi nhọn, những cái ngành công nghiệp mà giúp chúng ta gia tăng được cái tính cạnh tranh trên thế giới. Cái khả năng theo dõi và quản lý việc tuân thủ các cái quy định địa phương của các cái mặt hàng công nghiệp có giá trị xuất khẩu cao mà chúng ta đang chào bán trên thế giới. Tiếp theo là cái mức độ phức tạp ngày càng cao trong cái sản xuất cũng như là cái chuỗi cung ứng hàng hóa. Giá trị đầu tư công nghệ của các doanh nghiệp cho cái lĩnh vực nhà máy thông minh hiện nay được ước tính là khoảng 97 tỷ USD trên toàn cầu vào năm 2022. Cái con số này là nó sẽ được dự báo là vào khoảng 227 tỷ USD trong 5 năm tới vào năm 2027. Nó tương ứng với lại cái mức tăng trưởng bình quân năm là 18,5%. Cái này là theo số liệu của Smart Manufacturing Markets, là một cái đơn vị đánh giá uy tín trên thế giới về cái lĩnh vực sản xuất thông minh. Ở đây chúng ta phải lưu ý là cái lĩnh vực, cái khu vực châu Á Thái Bình Dương được xem là cái công xưởng thế giới, đặc biệt là với Trung Quốc, Việt Nam và các nước Ấn Độ, thì cái mức tăng trưởng thậm chí nó còn nhiều hơn rất là nhiều cho cái đề tài nhà máy thông minh. Chúng ta cũng đồng tình với nhau là chuyển đổi số là cách duy nhất để giúp cho doanh nghiệp đạt được cái mục tiêu này.
Nó giúp chúng ta theo dõi, điều hành, quản trị một hệ thống sản xuất phức tạp, đảm bảo đạt chất lượng với cái chi phí thấp nhất, hiệu quả nhất và với cái nguồn lực ít nhất. Thì để làm được điều này á, thì nhà máy thông minh cần có các khả năng công nghệ như sau. Và đây cũng là cái xu thế cho cái chuyển đổi số để đạt được mục tiêu nhà máy thông minh. Cái đầu tiên đó là cái tính kết nối, tiếng Anh gọi là connectivity. Thì trong phạm vi hẹp của một nhà máy á, thì ở đây chúng ta hiểu là các cái máy móc thiết bị này, con người nè, các cái tác nhân tham gia vào trong nhà máy, kể cả nguyên vật liệu, sản phẩm, quy trình sản xuất, thì nó phải được kết nối với nhau. Còn ở một cái phạm vi rộng hơn á, là nhà máy là phải có khả năng kết nối với lại các cái đội ngũ nghiên cứu chế tạo, chuỗi cung ứng và chuỗi khách hàng. Ở đây chúng ta phải hiểu là nó không nằm ở một chỗ nha. Tất cả những cái đội ngũ kỹ sư cũng như là chuỗi cung ứng có thể ở khắp nơi trên thế giới, là cái yêu cầu khả năng kết nối cực kỳ là cao, đúng không ạ? Tiếp theo là cái tính thích ứng, chúng tôi gọi là adaptability á. Thì ở đây là chúng ta phải hiểu là thị trường này, khách hàng này, sản phẩm luôn thay đổi và nó có thể thay đổi bất kỳ lúc nào. Chúng ta qua cái này ta biết, đúng không? Hôm nay sản xuất cái này, ngày mai sản xuất cái khác. Thế thì làm sao nhà máy thông minh có khả năng thích ứng được với cái sự thay đổi đó, đặc biệt là trong thời gian ngắn nhất và với một chi phí thấp nhất. Chứ còn nếu mà chúng ta làm cái khác mà chúng ta phải đầu tư lại từ đầu thì chắc tôi nghĩ là không khả thi rồi, đúng không? Tiếp theo là cái tính tiên liệu, chúng tôi gọi là predictability á, là cái khả năng để mà có thể là quản lý và theo dõi một cách chủ động các cái nguồn lực, máy móc thiết bị, để giúp cho chúng ta đảm bảo cái khả năng vận hành một cách trơn tru liên tục, hạn chế tối thiểu khả năng xảy ra các cái lỗi, các cái sự cố, và nếu có đó thì chúng ta phải có khả năng khắc phục trước khi nó xảy ra. Đó là cái khả năng dự tiên liệu. Và cuối cùng theo tôi là cái tính mở rộng. Máy móc thì cần phải vận hành liên tục, đúng không ạ? Và chúng ta làm sao để mà làm tăng cái tuổi thọ của nó bằng những cái chính sách chăm sóc máy móc, bảo trì bảo dưỡng tốt. Và cũng như là ở đây là tính mở rộng, ở đây cũng có thể hiểu là cái nhà máy thông minh chúng ta xây dựng nó có thể được mở rộng ở một quy mô lớn hơn để mà đáp ứng một cái nhu cầu thị trường lớn hơn. Theo tôi là các cái lĩnh vực sản xuất tiên phong, ứng dụng nhà máy thông minh thì là các cái ngành có cái nhu cầu quản lý phức tạp và nó làm ra những cái sản phẩm giá trị cao, giá trị gia tăng cao, và nó đòi hỏi cái quy chuẩn về chất lượng cao, đúng không ạ? Cũng như là cái khả năng tuân thủ theo cái từng ngành, từng cái thị trường riêng biệt, và đặc biệt là phục vụ những khách hàng khó tính. Các bạn cũng biết là chúng ta làm rất nhiều sản phẩm để mà xuất khẩu trên thế giới, thì nếu mà không đáp ứng được những yêu cầu như vừa rồi là cái khả năng để mà tăng trưởng rất là khó, và đặc biệt là tăng trưởng về quy mô cũng như là cái giá trị nữa. Với các doanh nghiệp tiên phong ứng dụng các giải pháp nhà máy thông minh thì tôi cho là về cơ bản là họ phải có một cái nền tảng nhất định về cái này khả năng tự động hóa, đúng không? Và họ phải có cái hiểu biết, kinh nghiệm cũng như kinh nghiệm triển khai thành công một số cái ứng dụng quản trị cơ bản, là ví dụ như là e-office, một số cái ứng dụng trong văn phòng, đúng không? Email, tương tác, đúng không? Và tiếp theo có thể là ERP và nhiều cái ứng dụng khác. Và qua đó họ có một cái đội ngũ có cái khả năng tự tin vào cái việc triển khai những ứng dụng khác. Trong trường hợp này là các ứng dụng quản lý, ví dụ như là thu thập và phân tích thông tin về máy móc thiết bị trong nhà máy. Rồi tiếp theo là các cái ứng dụng mà hơi cao siêu một chút, nó gọi là ứng dụng Internet kết nối vạn vật. Trong công nghiệp thì chúng tôi gọi là Industry Internet of Things, là IoT cũng như là các cái hệ thống điều hành sản xuất, cũng như là những cái hệ thống về quản lý về dòng đời sản phẩm. Nói một chút về cái hệ thống quản lý dòng đời sản phẩm thì gần đây thì nhiều người ta đề cập đến, và ai cũng biết là cái này rất là quan trọng, vì là để mà quản lý tốt một cái chuỗi dòng đời sản phẩm nó đòi hỏi rất là nhiều thứ. Và hiện nay là cái tuổi thọ của một sản phẩm là ngày càng ngắn hơn, đúng không? Và cái tính cạnh tranh nó càng cao hơn, cho nên là một cái doanh nghiệp thành công là tôi thấy, theo kinh nghiệm của tôi, là cái khả năng quản lý được cái dòng đời sản phẩm cũng như là cái lộ trình ra cái sản phẩm là phải cực kỳ tốt. Và cái vị trí dẫn đầu hay không dẫn đầu nó chỉ là cái câu chuyện của tính bằng 1-2 năm thôi, chứ nó không có lâu. Hôm nay anh có thể dẫn đầu, ngày mai anh có thể là cái người xếp sau rồi, vì cái khả năng quản lý được cái dòng đời sản phẩm. Như tôi có đề cập về cái tính kết nối lúc nãy
cái yêu cầu cho một cái nhà máy thông minh đó là nó không chỉ triển khai thành công cho từng cái hệ ứng dụng, mà nó còn có khả năng kết nối, tích hợp các cái ứng dụng thành một chuỗi với nhau, và nó thành một cái chuỗi xuyên suốt, chúng tôi gọi là digital thread đó. Thì tôi nghe dựng nhiều cái diễn đàn, thì các cái chuyên gia cũng hay nói về những cái bộ phận gọi là silo, đó là của bộ phận nào biết phần bộ phận đấy, và có thể là từng bộ phận thì họ có những cái ứng dụng rất là tốt để mà quản lý cái việc của họ, nhưng mà khả năng kết nối không có, thì đấy cũng không phải là nhà máy thông minh. Cảm ơn phần chia sẻ của anh Kỳ ạ. Cũng như theo phần tóm tắt của anh Kỳ, chúng ta nhận thấy rằng chuyển đổi số là một hành trình tất yếu, và có thể chỉ ra rằng 4 xu thế để có thể xây dựng và phát triển nhà máy thông minh như anh Kỳ có chia sẻ là tính kết nối, tính thích ứng, khả năng tiên liệu và khả năng đáp ứng, đúng không ạ? Tôi muốn hỏi anh Lĩnh một chút là theo đánh giá của anh, giá trị mang lại khi thực hiện và tương lai của doanh nghiệp sản xuất sẽ như thế nào khi các doanh nghiệp có thể ứng dụng công nghệ số và sản xuất nhà máy thông minh một cách hiệu quả? Anh cũng chia sẻ thêm rằng các thách thức khó khăn trong việc xây dựng nhà máy thông minh tại Việt Nam. Xin mời anh ạ. Rất cảm ơn Trang, rất cảm ơn anh Kỳ đã chia sẻ rất là nhiều cái thông tin bổ ích về cái hoạt động liên quan đến nhà máy thông minh tại Việt Nam. Thì thực ra là có mọi người có thể thấy là hiện nay đối với cả cái cụm từ nhà máy thông minh hay nhà máy kỹ thuật số là một cái câu chuyện được kể đến không phải chỉ ở trên thế giới, nhưng mà ở Việt Nam hiện nay mọi người đều đang nhắc đến với rất là nhiều các đơn vị hiện nay đang dẫn đầu trong cuộc chơi liên quan đến nhà máy thông minh này. Thì đây là một cái xu hướng tất yếu mà tất cả những doanh nghiệp trước Covid hay là sau Covid hiện nay mọi người đều được tập trung, và là một cái mũi nhọn cần được thực hiện, và là một điều rất là được quan tâm bởi các doanh nghiệp. Thì cái nhà máy thông minh nó không chỉ mang đến cái giá trị đối với cả bản thân chính nhà máy, mà bản thân đối với cả cái chuỗi cung ứng hay là những cái gọi là chuỗi giá trị của toàn bộ doanh nghiệp đấy cũng sẽ có rất là nhiều thay đổi. Tất nhiên là cũng tùy thuộc vào gọi là cái mức độ lớn của doanh nghiệp trong cái chuỗi giá trị của mình hay là trong hệ sinh thái của mình, thì có thể có những ảnh hưởng rất là lớn ở trong đấy. Thông qua tất cả những cái việc kiểm soát này, quản trị hay là vận hành toàn bộ cái doanh nghiệp dựa trên dữ liệu ấy, thì một cái doanh nghiệp trong lĩnh vực sản xuất có thể hiểu được cái toàn bộ cái chuỗi cung ứng của họ, hiểu được cái giá trị của họ có thể mang lại như thế nào từ góc độ của nguồn cung, từ cái phần liên quan đến giá thành, từ tất cả những cái phần mà nguồn lực cần để mà thực hiện ví dụ một cái sản phẩm, làm thế nào để nó có thể đáp ứng được các cái thông tin mà như anh Kỳ cũng có chia sẻ liên quan đến vòng đời sản phẩm, để mà có thể cập nhật thời gian tất cả những cái sản phẩm bây giờ nó đang được thay đổi, và tốc độ đáp ứng của sản phẩm thì nó phải được tốt hơn, nhanh hơn và hiệu quả hơn rất nhiều bởi một cái nhà máy. Thì cái việc này nó là nhà máy thông minh có thể đáp ứng được điều đấy. Thì như anh Kỳ cũng vừa chia sẻ thì bản thân nó cũng có rất là nhiều các cái công nghệ hiện nay đang tập trung trong toàn bộ các cái gọi là mắt xích ở trong một cái nhà máy thông minh, bắt đầu từ việc ví dụ như là sử dụng AI trong việc cái xử lý hình ảnh trên các cái băng chuyền, làm thế nào để mà đưa ra được những cái thông tin, thông số tốt nhất về sản phẩm, đưa ra những cái quyết định là lựa chọn tự động hóa như thế nào, cho đến việc là ví dụ trong toàn bộ cái chuỗi cung ứng, rất là nhiều doanh nghiệp sản xuất bây giờ hướng đến việc là có một cái sử dụng blockchain chẳng hạn, để làm thế nào tạo ra tính minh bạch cao nhất, sự gọi là tương tác tốt nhất mà không gọi là có bất kỳ một cái sự tính ảnh hưởng gì đến cái chuỗi cung ứng của mình. Hay là ứng dụng mesh liên quan đến quản lý sản xuất, hay là IoT trong việc kiểm soát toàn bộ những cái thông tin liên quan đến máy móc, làm thế nào như anh Kỳ cũng vừa chia sẻ về việc là cái tính kết connectivity, làm thế nào ở bất kỳ đâu thì ông chủ của doanh nghiệp có thể biết được là các cái máy móc của mình, các cái trưởng ca họ có thể biết được là các cái mức độ hiệu quả của từng cái máy là như thế nào, dây chuyền đấy là đang ra sao, hay là một cái work order hiện nay nó được thực hiện với bao nhiêu chi phí, thời gian là bao nhiêu, sản phẩm là gì. Thì đấy là một cái giá trị mà rất là quan trọng khi mà nhà máy thông minh có thể mang lại được đối với cả doanh nghiệp. Thực ra thì với cơ hội được tiếp xúc với cả một số các doanh nghiệp sản xuất trong những năm gần đây, nhìn họ trước Covid, sau Covid và hiện nay bước lên tiếp hậu Covid, thì tôi thấy một trong những cái thách thức lớn nhất đối với cả doanh nghiệp sản xuất trong thời gian này sẽ tập trung nhiều vào giá trị nhận thức của nhân sự, từ góc độ của ban lãnh đạo cho đến các cái trưởng đơn vị, quản lý sản xuất, kinh doanh, cho đến việc mà làm thế nào để có thể thay đổi đến những cái quy trình hàng ngày của họ, để mà thay đổi được cái việc là ứng dụng công nghệ thông tin hay là ứng dụng những cái công nghệ số mới, sẽ giúp họ thay đổi cái suy nghĩ, giúp họ thay đổi cái giá trị của công việc có thể mang lại,
và làm thế nào để nó có mang lại những cái giá trị nhãn tiền ngay, chứ không phải là một cái câu chuyện rất là dài và làm những câu chuyện chỉ là của những chủ doanh nghiệp nói chuyện với nhau, và tập trung phải là những nhân sự và những cái giá trị mang lại của họ. Thì từ đó thì toàn bộ những nhân sự họ sẽ có một cái định hướng tốt hơn về cái việc mà ứng dụng công nghệ số sẽ thay đổi các cái quy trình và làm thế nào để có thể tối ưu được toàn bộ cái vận hành của doanh nghiệp trong tương lai. Vâng, cảm ơn anh Lĩnh. Khả năng quản trị dữ liệu thời gian thực hay làm chủ chuỗi cung ứng chỉ là một số lợi ích mà chúng ta có thể liệt kê ở trong buổi ngày hôm nay ở đây. Được biết, Omron là đơn vị hàng đầu về nhà máy thông minh trên thế giới. Vậy, anh Hân, anh có thể chia sẻ thêm hiện tại Omron đã triển khai những hoạt động gì liên quan đến nhà máy thông minh tại doanh nghiệp? Và khi triển khai thực hiện, chúng ta thấy rằng Việt Nam và các nước tiên tiến liệu có khoảng cách nào chênh lệch quá lớn hay không? Khi thực hiện những việc này thì doanh nghiệp có gặp khó khăn gì không? Và cũng như thành tựu mà Omron đã đạt được ạ? Xin mời anh. Xin cảm ơn chị Trang. Một câu hỏi rất là hay dành cho chính Omron, đơn vị tự động hóa cũng như về thiết bị y tế hàng đầu của Nhật Bản, và cũng có những hoạt động ở trên 96 nước và có hoạt động lâu đời ở Việt Nam. Thì đối với câu hỏi đầu tiên mà chị Trang đưa ra, đó là cái việc triển khai tự động hóa ở trên những nhà máy của Omron, thì có những cái nét khá là thú vị và đặc thù, bởi vì chính Omron là một doanh nghiệp về tự động hóa nhưng cũng là một doanh nghiệp sản xuất. Thế nên cái việc ứng dụng tự động hóa vào hoạt động sản xuất của chính Omron sẽ là một cái minh chứng rõ ràng nhất về cái tính hiệu quả và thiết thực của hoạt động tự động hóa cũng như mô hình nhà máy thông minh trong những năm gần đây mà Omron triển khai. Vậy thì có thể xin được chia sẻ một cái ví dụ liên quan đến một mô hình nhà máy sản xuất nó hơi đặc thù của Omron mà có lẽ không nhiều doanh nghiệp, thậm chí là doanh nghiệp của Nhật Bản có được ở chính Nhật Bản. Đó là một nhà máy mà dành cho những người có thể bị khiếm khuyết bẩm sinh nào đó. Và Omron tuyển dụng những người đó vào làm việc. Và Omron chế tạo ra những cái chiếc máy tự động và những cái dây chuyền sản xuất tự động để có thể bù đắp tất cả những cái khiếm khuyết của những cái người lao động đó. Và nếu tôi nhớ không nhầm thì nhà máy đó đã hoạt động đến hơn 40 năm nay rồi. Năm nay có lẽ là năm thứ 50. Và họ thực sự sản xuất ra những cái thiết bị và sản phẩm mà đã được bán đi trên khắp thế giới. Đó là một cái niềm tự hào, không phải chỉ trên cái phương diện đóng góp cho xã hội, mà Omron còn chế tạo ra những cái máy nó thể hoàn toàn bù đắp cho những cái thiếu sót đó. Và với những cái cải tiến của công nghệ ngày nay thì không ai bị bỏ lại phía sau, kể cả những cái người bị khuyết tật vẫn có thể tham gia hoạt động trong cái nhà máy sản xuất thông minh như vậy. Quay trở lại về cái câu hỏi nữa, đó là về cái trở ngại cái triển khai những cái mô hình nhà máy thông minh, đặc biệt là ở Việt Nam so với các nước trên thế giới. Thì nếu như chúng ta nói đến cái trở ngại chung đã, thì đó đầu tiên là cái yếu tố kết nối như anh Kỳ cũng như anh Lĩnh có nói. Đấy là yếu tố đầu tiên, và đối với nhiều nhà máy sản xuất thì họ đã có mặt ở trên mỗi nước, mỗi khu vực từ nhiều năm nay. Có thể có những nhà máy có tuổi đời 40-50 năm, đó là điều khá là bình thường. Thế nên cái việc mà đảm bảo cái tính kết nối giữa IT và OT, thậm chí là giữa các máy móc thiết bị trong một cái dây chuyền với nhau thôi, đó đã là một cái thách thức. Nhưng tất nhiên những cái sản phẩm và công nghệ trong cái thời gian gần đây do Omron cũng như do các đơn vị tự động hóa khác như Siemens chẳng hạn đều có thể đảm bảo được cái tính kết nối này. Và đó mang lại một cái cơ hội rất lớn cho 40 năm chúng ta đã đợi, là một cái cơ hội đến mà có sự hội tụ, một sự hợp nhất giữa IT và OT. Sau 40 năm chờ đợi, 40 năm chia cách giữa hệ thống IT ở trên văn phòng và dưới nhà máy sản xuất, và bây giờ cơ hội đó đang đến. Và chúng tôi cho rằng cái thách thức đó nó lại đang chuyển hóa thành một cơ hội cho tất cả chúng ta để thực sự biến đổi một cái mô hình hoạt động của toàn bộ một doanh nghiệp, từ những bộ phận bán hàng, bộ phận chiến lược trên văn phòng với những bộ phận về quản lý sản xuất, hệ thống MES, hệ thống POM, hệ thống APS ở dưới nhà máy, và chúng ta sẽ có một cái hệ thống kết nối được đầy đủ. Nếu như chúng ta quay trở lại nhìn cụ thể hơn về Việt Nam thì thực sự đó là một thách thức có vẻ lớn hơn, bởi vì dù sao Việt Nam cũng
là một nước mà cái mức độ phát triển về cái hệ thống sản xuất nó vẫn còn ở cái mức độ tương đối sơ khai. Đi tiên phong trong những lĩnh vực này đó là các doanh nghiệp FDI. Tuy nhiên gần đây cũng có sự nổi lên rất là mạnh của các doanh nghiệp tư nhân. Những cái tập đoàn lớn của Việt Nam cũng đã có những cái đầu tư rất lớn, hệ thống tự động hóa cũng như triển khai mô hình nhà máy thông minh. Và đó là một cái tín hiệu rất mừng. Tuy nhiên, chúng ta vẫn phải nhìn nhận một cái thực tế, đó là Việt Nam vẫn dựa khá nhiều vào một cái lượng nhân công khá là dồi dào và cái chi phí cũng không quá cao, ít ra là trong khu vực Đông Nam Á và xét trên toàn thế giới. Và có khá nhiều doanh nghiệp cũng vẫn dựa trên cái lượng dồi dào về nhân công như vậy, và cái đầu tư cho hệ thống tự động hóa, hệ thống công nghệ thông tin và cái tính kết nối nó vẫn còn một số cái rào cản trên yếu tố đó như vậy. Tuy nhiên nếu như chúng ta để ý thì Việt Nam cũng đang là nước mà có cái tốc độ già hóa dân số lớn nhất thế giới, và tốc độ tăng lương cũng một phần do cái yếu tố lạm phát cũng là thuộc hàng cao nhất thế giới. Nếu tôi không nhầm thì nó cũng xấp xỉ cái mức 2 con số. Vậy nên cái yếu tố thúc đẩy cái việc tự động hóa để thay thế dần nhân công, lao động thủ công và xây dựng một cái mô hình nhà máy mà nó hoàn toàn nó có thể ít phụ thuộc vào yếu tố con người, bớt đi những cái rủi ro đó, thì nó cũng là một cái động lực khá là lớn cho chúng ta. Và chính vì vậy khi chúng ta vượt qua được những trở ngại đó thì Omron hoặc là bất kể cái đơn vị tự động hóa nào đều có thể giúp xây dựng được những cái nhà máy thông minh và có thể tạo ra được cái môi trường làm việc nó hài hòa, nơi mà con người có thể tránh được những cái công việc và vất vả, nặng nhọc và nguy hiểm, hoặc là có thể có những cái máy móc nó có cái tốc độ làm việc nhanh hơn rất nhiều người thông thường, và chúng ta có thể, con người có thể được đào tạo những kỹ năng cao hơn, sâu hơn để tập trung vào những công việc có giá trị gia tăng cao hơn, và qua đó là chúng ta xây dựng được mô hình nhà máy thực sự là thông minh. Không phải thông minh chỉ gì về những cái ứng dụng đó, mà chính những cái con người tham gia vào công đoạn sản xuất của nhà máy đó thực sự thông minh hơn. Cảm ơn phần chia sẻ của anh Hân ạ. Đặc biệt là phần chia sẻ đầy cảm hứng, một câu chuyện về nhà máy thông minh có sự tham gia của những người kém may mắn hơn tại Nhật Bản. Như anh Hân vừa chia sẻ thì chúng ta thấy rằng việc triển khai các hoạt động về nhà máy thông minh tại Việt Nam vẫn còn gặp khá nhiều khó khăn và trở ngại. Ở góc độ một công ty tư vấn, anh có thể chia sẻ một chút về kinh nghiệm tiếp cận trong việc giải quyết vấn đề này, và theo nhận định của anh, phương pháp tiếp cận nào là phù hợp nhất đối với doanh nghiệp hiện nay khi họ muốn bắt tay vào ứng dụng và triển khai nhà máy thông minh phục vụ cho việc quản lý sản xuất và vận hành kinh doanh của mình? Cảm ơn anh Hân rất là nhiều về cái chia sẻ vừa rồi. Thì thực ra là em cũng thấy rất là đồng tình với tất cả những cái anh cũng vừa chia sẻ. Thực ra thì đối với cả một cái doanh nghiệp mà muốn bắt đầu tiếp cận một cái sản xuất thông minh thì sẽ phải thực hiện một cách rất là bài bản. Và đặc biệt là ở các doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam, khi mà anh nói là ở mức độ trưởng thành của họ vẫn còn ở mức khá sơ khai. Sẽ bắt đầu rất là nhiều với nhiều các ứng dụng công nghệ thông tin, khi mà đấy là một cái xu hướng hiện nay là tất cả mọi người đều đang bắt đầu với công nghệ thông tin, bắt đầu với những cái ứng dụng công nghệ thông tin liên quan đến e-office, liên quan đến ERP. Nhưng thực ra là khi họ có những cái đầu tư đấy thì thường nó cũng chưa mang lại được hiệu quả cao nhất, mà nó sẽ có rất là nhiều cái sự rời rạc và sự thiếu liên kết. Thì thực ra là ở đây đối với cả FPT Digital thấy việc tiếp cận theo một cách phương thức bài bản, bắt đầu đầu tiên sẽ là từ góc cái định hướng, mong muốn và cái chiến lược của doanh nghiệp muốn tập trung như thế nào. Đặc biệt là ở thời điểm bây giờ khi mà cái chuỗi cung ứng ở trên thế giới hiện nay là có sự đứt gãy và có cái mức độ ảnh hưởng rất là lớn đến toàn bộ cái việc xuất nhập khẩu, hay là ảnh hưởng đến việc sản xuất, các cái chi phí hiện nay là rất cao. Thì việc mà một cái doanh nghiệp có một cái định hướng và xác định được là mình sẽ tập trung vào cái lĩnh vực nào trong nhà máy thông minh, việc tập trung cái đầu tư, tập trung cái gì ban đầu để mà tạo ra được những cái tiền đề trước đã, thì đấy sẽ là cái quan trọng nhất và cái cần phải thực hiện. Tiếp đấy thì doanh nghiệp sẽ cần có một cái sự kết nối liên kết chặt chẽ giữa đầu tiên là chiến lược kinh doanh của mình mà đã đề ra trong giai đoạn trước, sau đó là với hiện trạng của mình hiện nay đang ở đâu, liên quan đến tất cả những cái quy trình nghiệp vụ, liên quan đến hiện trạng về hệ thống công nghệ thông tin, những cái thách thức và những cái cơ hội mà như lúc nãy anh Kỳ có chia sẻ, nó không phải là những cái chỉ của một đơn vị,
những một cái chỉ là silo mà nó sẽ phải giải quyết được những cái vấn đề của rất là nhiều đơn vị ở trong một doanh nghiệp. Làm thế nào để có thể giải quyết được những cái thách thức đấy sẽ là bài toán về hiện trạng mà cần xác định rất là rõ ràng. Sau đó thì cần kết hợp thêm với cả phần liên quan đến tương lai. Định hướng về nhà máy thông minh thì có rất là nhiều các cái phương án, các cái giải pháp khác nhau. Nhưng mà lựa chọn một cái ưu tiên nào, ví dụ như là lựa chọn tập trung vào lĩnh vực là khu vực dây chuyền sản xuất sẽ là những cái điểm mạnh đối với cả ví dụ một doanh nghiệp trong ngành sử dụng nhiều lao động chẳng hạn. Hay là liên quan đến những cái nhà máy thông minh nhưng mà tập trung vào cái khu vực kho vận, bắt đầu khu vực kho vận đã. Tất nhiên cái bức tranh tương lai thì nó vẫn là một bức tranh rất là rộng, nhưng mà ưu tiên thực hiện ở đâu, làm thế nào để mà gọi là liên kết được sự kết nối giữa hiện trạng và cái tương lai mong muốn của mình một cách nhanh nhất, một cách hiệu quả nhất với một cái chiến lược kinh doanh phù hợp nhất, thì đấy sẽ là một cái bước thứ hai mà doanh nghiệp cần tập trung thực hiện. Thì từ đấy khi mà đã có được một cái gọi là sự liên kết giữa hiện trạng và tương lai rồi thì sẽ đưa ra những cái hành động cụ thể hơn. Làm thế nào để hướng đến nhà máy thông minh thì cần chia rõ mức độ ảnh hưởng, tính toán được từ việc đầu tư như thế nào, những lợi ích mang lại là gì trong từng giai đoạn, ví dụ như là trong 1 đến 3 năm tới, trong 3 đến 5 năm tới. Việc ứng dụng ngay một cái công nghệ như có thể là như AI, như là blockchain có thể là không cần thiết ở thời gian đầu mà nó có thể thực hiện ở trong những cái giai đoạn tiếp theo. Thì bản thân doanh nghiệp sẽ cần phải nhìn nhận rất rõ từng giai đoạn một, từng cái ứng dụng công nghệ thông tin một làm thế nào nó mang lại hiệu quả cao nhất, ứng dụng đến nhiều người, nhân sự nhất ở trong nhà máy thông minh để cách vận hành của họ được thông minh hơn, và làm thế nào để mà cái hiệu quả kinh doanh, hiệu quả về mặt chi phí, hiệu quả về mặt nguồn lực, hiệu quả về mặt đầu tư là cao nhất. Thì đấy sẽ là cái giá trị và cái phương thức tiếp cận đối với các FPT Digital, đối với các nhà máy thông minh. Anh Lĩnh mới chia sẻ về kinh nghiệm của mình. Như anh Lĩnh có chia sẻ thì các doanh nghiệp, đặc biệt là khi xây dựng phát triển nhà máy thông minh, cần hiểu rõ điểm mạnh của mình ở đâu, nên đầu tư tập trung phát triển ở đó, đồng thời thì cũng hiểu được hiện trạng và đích đến tương lai của mình là gì để xây dựng một kết nối, đúng không ạ? Là đơn vị cung cấp giải pháp hàng đầu trong lĩnh vực sản xuất để hỗ trợ và đáp ứng nhu cầu của các doanh nghiệp sản xuất. Hiện nay, Siemens đang sử dụng những giải pháp nào trong lĩnh vực nhà máy thông minh để giúp các doanh nghiệp sản xuất giải quyết được bài toán của mình? Chắc các bạn cũng biết Siemens là một cái công ty đa quốc gia xuất phát từ Đức, với hơn 175 năm tuổi rồi. Và hiện nay là Siemens hoạt động trên 200 quốc gia ở 4 cái lĩnh vực: năng lượng, y tế, hạ tầng thông minh và công nghiệp số. Ở Việt Nam thì Siemens cũng đã hoạt động từ những ngày đầu. Việt Nam mở cửa là năm 1993. Siemens thì có lẽ là thương hiệu cũng không lạ với nhiều người, và thực chất đó là ít người biết là Siemens là một trong top 10 công ty hàng đầu về phần mềm nói chung. Còn nếu mà nói về công ty, nói về cái mảng phần mềm công nghiệp mà mảng mà tôi phụ trách nó là Industry Software, là Siemens là công ty hàng đầu với rất nhiều cái sản phẩm đưa ra thị trường hiện nay. Từ những năm đầu của những năm 2000 ấy, Siemens hồi đó vẫn là một công ty truyền thống là làm các cái công nghệ thiết bị công nghiệp phần cứng. Thì những năm đó, cách đây khoảng 20 năm, khoảng 20 năm thì Siemens đã xác định là cái hướng đi cho cái ngành chuyển đổi số về công nghiệp rồi. Tại vì bản thân Siemens cũng là nhà sản xuất công nghiệp và họ rất là cần những giải pháp như vậy. Thì họ mới quyết định đầu tư hàng chục tỷ đô la Mỹ để mà một đó là nghiên cứu phát triển, và hai là mua bán sát nhập những công ty hàng đầu cho từng lĩnh vực vàng. Thì trong đó có thể kể tới một số công ty như là Uniprofix, hàng đầu về các cái công cụ về thiết kế và mô phỏng, Preactor về các cái giải pháp điều động sản xuất, hay là các cái giải pháp về MES như là Camstar, hay là Mentor Graphics là một công ty rất là nổi tiếng về các cái giải pháp nghiên cứu chế tạo và sản xuất về các cái mặt hàng điện tử nói chung. Hay là gần đây là Mendix là một cái công ty chuyên về là một cái nền tảng chuyên phát triển các cái ứng dụng thông minh trên cái nền tảng là low code bây giờ đó. Siemens mua rất nhiều công ty Hà Nội như vậy. Qua đó thì nó giúp cho chúng tôi có được một cái danh mục các cái sản phẩm rất là đa dạng đưa ra thị trường. Các cái sản phẩm hiện nay của Siemens chúng ta có thể chia làm 3 cái cụm nha. Mặc dù là sản phẩm rất là nhiều, chúng tôi có thể kể hàng trăm cái sản phẩm của Siemens như vậy. Nhưng mà để mà đơn giản thì chúng tôi chia làm 3 cái cụm. Cụm thứ nhất
chúng tôi gọi là ideation, có nghĩa là ý tưởng hóa. Nó giúp cho chúng ta xuất phát từ một ý tưởng để đưa ra một sản phẩm cụ thể. Tất cả những cái công cụ để mà giúp cho một cái giúp cho chúng ta có thể đưa từ ý tưởng ra một sản phẩm, nó gọi là ideation. Trong đó các cái sản phẩm về thiết kế 3D, các cái sản phẩm về mô phỏng, các cái sản phẩm về kiểm nghiệm, để giúp cho chúng ta trước khi đưa ra sản xuất thì chúng ta biết là cái sản phẩm đó nó có phù hợp với các yêu cầu đề ra hay không. Cái mảng thứ hai chúng tôi gọi là realization, có nghĩa là hiện thực. Có nghĩa là khi mà anh đã có một ý tưởng và anh tin đó là một cái sản phẩm mà nó phù hợp với cái mong muốn của anh rồi, anh sẽ thực hiện như thế nào. Thì đó là những cái giải pháp về quản trị sản xuất, hay là đó là những cái giải pháp mô phỏng trong cái quá trình sản xuất. Tôi thấy có một cái công ty ở Việt Nam chỉ chuyên làm đúng cái sản phẩm đó ở Việt Nam, mà tôi thấy họ là một công ty rất thành công. Đó là một công ty họ chuyên lắp đặt các cái hệ thống dây chuyền công nghệ cho những cái nhà máy của nước ngoài có thương hiệu. Gần đây thì cũng có một số doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào những cái hệ thống đấy, nhưng mà đó là những cái hệ thống mà đòi hỏi cái yêu cầu chính xác rất là cao. Nó gồm có hệ thống tự động hóa, nó gồm có các băng chuyền cơ khí, nó gồm có các cái lập trình PLC, nó gồm có các hệ thống tương tác với nhau. Thế làm sao để mà mang cái đống đấy về đây để mà ráp vào nó chạy được mà không thiếu một con điện ốc, thì nó phải có cái hệ thống mô phỏng với điều đấy. Thì họ chỉ chuyên làm cái đấy thôi. Chưa kể là khi lắp ráp lại chúng ta phải lập trình cho nó vận hành một cách trơn tru như là một hệ thống tổng thể, thì họ làm đúng cái đấy. Thì Siemens có cái công nghệ đấy, chúng tôi gọi là Technomatics, ví dụ vậy. Đó là tôi đang nói về cái cụm thứ hai là về hiện thực hóa sản xuất, trong đó có mô phỏng, trong đó có hiện thực, trong đó có các giải pháp về IoT giúp cho chúng ta kết nối với các thiết bị trong nhà máy để mà xem nó vận hành như thế nào, đúng không ạ? Rồi các cái thuật toán về AI, Big Data, tất cả đều nằm trong đấy để giúp chúng ta phân tích được các cái thông tin có được từ các cái thiết bị gửi lên. Rồi chúng tôi có một cái hệ điều hành gọi là MindSphere để mà tích hợp tất cả những thông tin đó và phân tích và đưa ra những cái chỉ số, những cái báo cáo chuyên ngành và đặc thù cho từng ngành. Cái mảng cuối cùng là chúng tôi gọi là cái mảng chúng tôi gọi là utilization, có nghĩa là tối ưu hóa. Chúng ta ý tưởng hóa, hiện thực hóa, bây giờ tối ưu hóa. Tối ưu hóa là các cái hệ phần mềm giúp cho Siemens có được cái bản sao số hốt của hầu hết tất cả những cái quy trình vận hành. Chúng tôi gọi là cái digital twin. Bây giờ đây nhiều người hay hỏi Siemens là digital twin là gì theo Siemens, và họ muốn biết thêm. Thì hiện nay thì thật ra cái từ digital twin theo tôi biết là Siemens là cái người đề xướng cái từ này đầu tiên, và bản thân Siemens cũng là công ty công nghệ tôi nghĩ là duy nhất có khả năng đưa ra những cái bản digital twin cho vừa là sản phẩm này, vừa là quy trình sản xuất này, vừa là cái hành vi của sản phẩm trong cái việc áp dụng sử dụng. Ví dụ chúng tôi gọi là digital twin for product, là cho sản phẩm, cho cái production và cho cả cái performance. Thì với cái khả năng đưa ra những cái bản sao số đấy, chúng tôi có thể giúp cho cái doanh nghiệp có thể tối ưu được tất cả những cái sản phẩm, quy trình vận hành cũng như là cái biểu hiện của sản phẩm của mình. Ở Việt Nam thì tôi có thể nói là cái xu thế chuyển đổi số gần đây thì nó có thể dùng cái từ tưng bừng hơn trước rất là nhiều. Tại vì tôi làm lĩnh vực này cũng 10 năm, thì những năm đầu ấy, các bạn cũng biết doanh nghiệp Việt Nam thì rất ít vấn đề với Siemens về gọi là chuyển đổi số hay là dùng bất kỳ một phần mềm nào. Họ có thể là dùng những cái sản phẩm đơn giản như là CAD 3D, là vẽ 3D, rồi gia công một số, nói chung là rất là vụn vặt, từng khâu một. Còn chuyển đổi số theo kiểu nhà máy thông minh và có tính kết nối thì mãi gần đây mới bắt đầu có nhiều cái yêu cầu như vậy. Đặc biệt là thông qua cái dự án mà chắc các bạn cũng biết là có một công ty Việt Nam đầu tiên tiên phong trong lĩnh vực sản xuất ô tô đấy. Ngay từ đầu là họ xác định họ xây dựng cái hệ thống nhà máy thông minh như vậy, và rất là may họ chọn công nghệ của Siemens. Và hiện nay thì mọi thứ hoạt động rất là trơn tru, họ có thể ra sản phẩm rất là nhanh và họ có thể thay đổi rất là nhanh từ mặt hàng này sang mặt hàng khác, từ phương án này sang phương án rất là nhanh đấy. Thì đó là chính là cái khả năng ứng dụng công nghệ của Siemens. Và qua cái bài học đó thì tôi thấy là bắt đầu là có nhiều cái doanh nghiệp họ tương tác với nhau và họ biết là có những câu chuyện như vậy, và bắt đầu họ mạnh dạn hơn trong cái việc là đầu tư công nghệ và họ đặt vấn đề với Siemens. Thì bây giờ chúng tôi có nhiều cái câu chuyện như vậy. Cảm ơn anh Kỳ rất nhiều phần chia sẻ của mình. Và qua phần chia sẻ của anh Kỳ, chúng ta nhận thấy rằng là
công ty của anh ngoài việc đưa những ý tưởng hiện thực hóa ra còn khiến nó có thể utilize tất cả những ý tưởng đó để đưa ra thị trường, đúng không ạ? Từ đầu chương trình đến giờ chúng ta thể hiện thấy rằng là những giá trị mà doanh nghiệp nhận được khi xây dựng nhà máy thông minh là rất lớn. Và nhà máy thông minh thì vẫn luôn là điều mà rất nhiều doanh nghiệp sản xuất hướng tới. Dạ, thưa anh, bản thân Omron, em muốn hỏi anh rằng là trong tương lai Omron có định hướng gì hay kế hoạch gì cho việc thúc đẩy các hoạt động liên quan đến nhà máy thông minh tại Việt Nam nói riêng và trên thế giới nói chung được không ạ? Xin mời anh. Đó là một câu chuyện mà luôn luôn Omron phải quan tâm và đề ra một lộ trình. Cái ý tưởng như anh Lĩnh đã chia sẻ, đó là chúng ta cần phải có một cái tầm nhìn chiến lược. Chúng ta cần có một lộ trình và chúng ta cần biết tập trung vào điểm nào theo thời điểm và cũng để tối ưu hóa cái hiệu suất đầu tư. Thì đối với Omron thì đối với từng nước nó sẽ có cái lộ trình sớm muộn khác nhau tùy vào cái năng lực ở từng nước mà Omron đang hoạt động. Với những nước phát triển như Nhật là cái nước mà có cái khả năng ứng dụng tự động hóa và mô hình nhà máy thông minh, hoặc như ở Mỹ hoặc là ở châu Âu chẳng hạn, thì những cái hoạt động về ứng dụng tự động hóa nó đã được đẩy lên những cái tầm cao nhất trong cái khả năng lực của Omron. Nó cũng là cái chúng tôi gọi là cái showcase để dành cho khách hàng, và khách hàng đến, khách hàng sẽ nhìn thấy những cái con mobile robot nó đi khắp nhà máy, nó vận chuyển nguyên vật liệu, rồi nó có thể làm việc chung với cả người lao động. Ví dụ như bình thường chúng ta vẫn hình dung là nếu mà đã có robot là nó phải có rào chắn, nó phải an toàn nghi ngờ lắm, nhưng không. Robot và Omron là có thể làm việc với con người. Nó như một con người trên một cái nghĩa nào đó đấy. Đó là những cái ứng dụng mang tính mới nhất. Và tất nhiên những cái ứng dụng về cái thiết bị quang học để có thể kiểm tra chất lượng sản phẩm, kiểm tra những cái bo mạch, hoặc những cái công nghệ kiểm tra thiết bị điện tử mà cần những cái công nghệ chụp về X-quang chẳng hạn. Thì Omron là những công nghệ là công ty hàng đầu về những cái ứng dụng để kiểm tra chất lượng sản phẩm của những thiết bị liên quan đến chip chẳng hạn. Thì chúng tôi ứng dụng cái đó ngay trong cái nhà máy sản xuất của mình. Và tất cả những sản phẩm của Omron được ứng dụng chính trong cái nhà máy sản xuất của Omron. Với những cái nước mà có thể cái mức độ mature về năng lực sản xuất nó còn chưa cao, ví dụ như Việt Nam chẳng hạn, thì Omron có một cái mô hình mà chúng tôi gọi đó là Low Cost Industrial Automation, LCIA. Thì những cái ứng dụng như này nó sẽ ít chi phí hơn, nó sẽ đầu tư và nó đem lại cái kết quả nhanh hơn, giống như anh Linh có nói đó. Và nó cũng sẽ giúp giải quyết những cái vấn đề mà nơi chúng ta sử dụng rất nhiều lao động. Thì đó là những cái ứng dụng mà ở Việt Nam, những nhà máy sản xuất về máy đo huyết áp, một cái thiết bị khá nổi tiếng của Omron trên toàn thế giới, được sản xuất phần lớn ở Việt Nam. Thì chúng tôi có những cái ứng dụng như vậy. Tất nhiên bên cạnh những cái ứng dụng mà tự động hóa đơn giản như vậy, thì chúng tôi vẫn có những cái thiết bị kiểm tra bo mạch, những cái thiết bị về X-quang để kiểm tra chip bên trong bo mạch đó như thế nào. Thì đó là những cái ứng dụng khá là điển hình mà chúng tôi đã ứng dụng ở Việt Nam. Nghĩa là tùy vào cái mức độ phát triển ở từng nước mà chúng tôi có những cái ứng dụng khác nhau. Bên cạnh những cái ứng dụng tự động hóa như vậy tại nhà máy thì nó cũng có cái phần phát triển cao hơn như vậy. Đó là về những cái khả năng kết nối IoT như anh Kỳ cũng đã có đề cập, và Omron cũng đang là những cái đơn vị đầu tư rất mạnh và cũng có thể nói là những cái đơn vị đi tiên phong cho cái khả năng kết nối. Và không biết là có lẽ là các anh chị có thể chưa biết, nhưng mà Omron chính là đơn vị đầu tiên có cái PLC có kết nối lên cloud, nó trực tiếp từ PLC lên cloud luôn. Và tất nhiên bây giờ thì có nhiều đơn vị có những cái thiết bị như vậy rồi. Và tất nhiên chúng tôi cũng ứng dụng công nghệ AI của mình vào trong các cái PLC để hỗ trợ cái tính năng của cái giải pháp về quang học để có thể tự động nhận dạng những cái, ví dụ những cái lỗi sản phẩm chẳng hạn một cách thông minh, mà chúng ta không phải dùng những cái công nghệ dạy machine learning thông thường, mà nó có công nghệ về deep learning để có thể tự động phát hiện ra những cái sản phẩm NG trên dây chuyền sản xuất với tốc độ cực cao chẳng hạn. Ví dụ như những cái dây chuyền sản xuất nó có thể lên đến cái tốc độ ví dụ 60.000 chai hoặc 90.000 chai trên một giờ chẳng hạn.
thì đó là cái ứng dụng ở khắp nơi của Omron. Còn tất nhiên Omron không phải là một đơn vị thế mạnh, quá mạnh về phần mềm như Siemens, nhưng Omron cũng đang hướng tới những cái ứng dụng phần mềm ở tầm cao hơn. Cái tính kết nối về hệ thống kho vận, đó là một cái đầu tư lớn của Omron trong thời gian gần đây, và chúng tôi sẽ có những cái trung tâm trình diễn công nghệ lớn ở khu vực cũng như là tại Việt Nam về những giải pháp về quản lý kho và logistics. Những khả năng kết nối đối với hệ thống MES cũng là những cái ưu tiên hàng đầu của Omron trong thời gian tới. Và tất nhiên chúng tôi hy vọng là nó sẽ tiếp tục kết nối đến cả những hệ thống về ERP, hệ thống CRM, và qua đó thì giúp cho doanh nghiệp không phải chỉ chính trong Omron mà tất nhiên là trên tất cả khách hàng của chúng tôi có thể tạo ra một cái chuỗi liên tục về hệ thống thông tin, và như anh Kỳ có nói, nó chính là digital thread đó. Và thời buổi hiện nay nó không phải là đơn thuần là thời buổi của công nghệ thông tin nữa, mà đó là thời buổi của công nghệ dữ liệu. Đó là những cái hệ thống của chúng tôi có thể hỗ trợ edge computing tốt hơn, để nó không bị quá nặng nề về cái việc là truyền tải quá nhiều thông tin, mà chúng tôi có những hệ thống ngay ở từng dây chuyền sản xuất, ở từng cái thiết bị, từng máy móc. Nó có cái công nghệ về edge computing ở ngay đầu thiết bị đó để nó tối ưu cái thông tin đó, và nó được truyền về những hệ thống cloud trung tâm dưới dạng dữ liệu có tổ chức hoặc là dưới dạng big data đã được xử lý, để qua đó đem lại một cái khả năng xử lý thông tin nhanh hơn, linh hoạt hơn cho doanh nghiệp, và thực sự biến Smart Factory, biến automation trở thành một cái lợi thế cạnh tranh cho doanh nghiệp, dưới dạng là giúp cho doanh nghiệp có thể biến những cái hoạt động sản xuất của mình, biến được những cái thông tin của mình có được, không phải chỉ là predictive maintenance, không phải chỉ là OEE, không phải chỉ là những cái QI, những cái traceability, không phải chỉ là serialization, tất cả những cái điều đó một cách rời rạc nữa, mà cái cuối cùng chúng ta mang lại đó là một trải nghiệm thực sự tuyệt vời dành cho khách hàng, và chúng ta vẫn đảm bảo được cái tính linh động, cái tính mở rộng, tính kết nối mà anh Kỳ cũng đã có đề cập ở phần đầu của chương trình. Xin cảm ơn anh Hân về phần chia sẻ của mình. Thông qua phần chia sẻ của cả ba vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay, chúng ta đều nhất trí rằng xây dựng một nhà máy thông minh hay tự động hóa là nhu cầu tất yếu. Nó không chỉ giúp hoạt động sản xuất kinh doanh của chính doanh nghiệp được cải thiện, còn góp phần mang lại trải nghiệm cho khách hàng của chúng ta trong tương lai. Cảm ơn các vị khách mời và chuyên gia đã mang đến những góc nhìn và chia sẻ rất hữu ích tới các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình DX Talks. Để theo dõi các thông tin và các tập mới nhất của chuyên mục DX Talks, mời quý vị khán giả hãy truy cập chuyên mục DX Talks tại trang web của FPT Digital. Xin cảm ơn và hẹn các quý vị khán giả trong các tập tiếp theo.